Nhóm tiếp theo sẽ trình diễn trên sân khấu của chúng ta là một nhóm mới chỉ được thành lập vào năm 2009. Tuy còn trẻ nhưng nhóm đã có khá nhiều kinh nghiệm và kỹ năng. Slogan của nhóm là Burn Up For Hero. Xin mời Last Five. Ich bin nicht der Digga, der lasst uns nicht. Oh, you're so cute, girl.